Xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Vậy là chỉ còn vài ngày nữa thôi là đến năm mới rồi. Xuân xin kính chúc cô chú, anh chị và các bạn có một năm mới thật là an khang thịnh vượng và gặp nhiều may mắn. Ở video này, Xuân xin được chia sẻ với mọi người cách làm bánh quy tạo hình con hổ để cả nhà mình cùng chào đón năm mới, năm con hổ nhé. Trước tiên thì mình cần chuẩn bị một lòng đỏ trứng gà đã được luộc chín. Sau đó thì mình đánh tan ra. Tiếp theo cho vào 100g bơ. Ở đây thì mình sử dụng bơ không muối cùng với 50g đường bột. Nếu các bạn không có sẵn đường bột thì các bạn có thể sử dụng đường cát, cho vào máy xay, sau đó xay nhỏ ra. Mình trộn đều tất cả các nguyên liệu này với nhau. Trộn cho đến khi không còn nhìn thấy đường bột nữa thì mình tiếp tục cho vào một lòng đỏ trứng gà và một thìa cà phê tinh chất vani. Sau đó mình tiếp tục trộn đều tất cả các nguyên liệu này với nhau. Tiếp theo cho vào 20g sữa bột cùng với 100g bột khoai tây và 100g bột mì đa dụng. Mình tiếp tục trộn đều tất cả các nguyên liệu này với nhau. Tuy nhiên thì mình không nên trộn bột quá lâu, vì trộn bột lâu quá thì bơ sẽ bị tách nước. Đối với khối lượng bột mà mình chuẩn bị thì mình làm được 10 bé hổ. Tuy nhiên, nếu các bạn muốn làm nhiều hơn thì các bạn chỉ việc nhân đôi số lượng bột lên là được nhé. Trộn cho đến khi không còn nhìn thấy bột nữa và khối bột trở nên mềm mịn là được. Sau khi trộn các nguyên liệu đã đạt yêu cầu thì bây giờ mình sẽ chia bột thành những phần nhỏ. Trước tiên thì mình sẽ cân khối bột nhỏ này với trọng lượng 8g để lát nữa mình sẽ tạo hình chiếc mũi. Khối bột nhỏ này mình cân được 5g và cho vào một giọt màu thực phẩm là màu đỏ để lát nữa mình tạo hình chiếc lưỡi. Đối với tạo hình đôi mắt thì mình không cần sử dụng quá nhiều bột, cho nên là mình chỉ cần 2g là đủ. Và mình cho vào một chút màu thực phẩm là màu đen để lát nữa mình tạo hình đôi mắt. Đối với phần bột nhỏ này thì mình cân được 5g. Và bây giờ mình cho vào 2g bột cacao để tạo thành màu nâu. Mình sẽ trộn đều bột và cacao với nhau. Đối với màu nâu này thì mình sử dụng để làm các sợi ria và các vằn của con hổ nhé. Đối với khối bột còn lại này thì mình cho vào khoảng 2 đến 3 giọt màu thực phẩm là màu vàng. Sau đó mình trộn đều lên. Đây là phần bột nhiều nhất mình sẽ sử dụng để làm 4 chân, 2 tai, đuôi, đầu và thân của chú hổ. Sau khi trộn bột xong thì mình sẽ cho bột vào một cái tô lớn, đậy nắp lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh để ở đó 30 phút cho bột nghỉ mát. Sau 30 phút nghỉ mát thì bây giờ mình sẽ tạo hình những chú hổ nhé. Trước tiên thì mình sẽ đi cân bột để tạo hình phần thân và phần đầu.
Phần thân và phần đầu hổ thì mỗi phần mình chia được 15g. Mình vo tròn phần bột này lại, sau đó mình dùng 2 đầu ngón tay ấn dẹt phần bột này ra. Sau đó cho ra khay. Đối với tạo hình đầu hổ cũng vậy, mình cũng vo tròn lại, sau đó dùng đầu ngón tay ấn dẹt ra. Cho ra khay và đặt lên mép của phần thân. Mình chia bột thành 6 phần bằng nhau, sau đó thì vo tròn lại. Bây giờ thì mình sẽ đi gắn các bộ phận này nhé. Phần bột nhỏ này thì mình sẽ tạo hình đuôi hổ. Phần bột màu nâu này mình dùng để tạo ria và các vằn của chú hổ. Mình quét qua một chút nước như vậy để tạo cho bột có sự kết dính. Sau đó thì mình gắn các bộ phận lại. Phần bột màu đen này thì mình sẽ dùng để tạo hình đôi mắt. Phần bột có màu vàng nhạt này thì mình sẽ sử dụng để làm chiếc mũi. Đối với phần đầu mũi thì mình cũng sử dụng phần bột màu nâu để làm nhé.
Vậy là mình sắp tạo hình xong chú hổ rồi đấy. Việc cuối cùng là mình chỉ gắn thêm một chiếc lưỡi. Như vậy là đã hoàn thiện một chú hổ rồi. Các bạn nhìn này, đây là chú hổ mà mình vừa tạo hình xong đấy. Trông thật là đáng yêu đúng không nào? Sau khi đã tạo hình những chú hổ xong rồi thì bây giờ mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh và để ở đó 15 phút nhé. Ngay lúc này thì mình sẽ đi làm nóng lò nướng trước khi nướng bánh từ 10 đến 15 phút với nhiệt độ 150 độ C với chế độ nướng 2 lửa, cả lửa trên và lửa dưới. Sau 15 phút nghỉ mát thì bây giờ mình sẽ cho bánh vào lò nướng. Mình đặt bánh ở ngăn dưới cùng của lò nướng và nướng bánh trong khoảng thời gian từ 15 đến 17 phút. Tuy nhiên, tùy nhiệt độ của mỗi lò mà các bạn hãy căn chỉnh thời gian nướng cho hợp lý nhé. Các bạn nhìn này, đây là những bé hổ mà mình nướng với tổng thời gian là 15 phút. Trông các bé hổ này rất là đáng yêu, các bé vẫn còn nguyên hình dạng và không bị nứt. Đặc biệt là gia đình nào có các bạn nhỏ thì không nên bỏ qua công thức làm bánh quy tạo hình những chú hổ con này nhé. Vậy là mình vừa chia sẻ cho các bạn cách làm bánh quy tạo hình con hổ với công thức đơn giản dễ làm mà bánh lại vô cùng thơm ngon. Nếu các bạn thấy video này hay, ý nghĩa thì hãy ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn làm bánh thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.